Đừng để mạng xã hội quyết định cảm xúc của bạn. Chiếc gương méo mó của thời đại. Mạng xã hội không phải cuộc đời thật. Đó chỉ là một chiếc gương méo mó, phản chiếu phiên bản đã được tô vẽ, chọn lọc và sắp đặt. Bạn thấy một người đang cười, nhưng bạn không thấy cuộc cãi nhau của họ sáng nay. Bạn thấy một cặp đôi nắm tay nhau du lịch, nhưng bạn không thấy những lần tranh luận đẩy nhau đến giới hạn. Bạn thấy ai đó khoe hợp đồng mới, xe mới, nhà mới, nhưng bạn không thấy họ đã vay bao nhiêu hoặc đang stress thế nào để trả nợ. Chiếc gương của mạng xã hội chỉ cho bạn thấy những gì người khác muốn bạn tin, không phải những gì họ đang sống. Điều trớ trêu là chính chúng ta lại so sánh cảm xúc thật của mình với hình ảnh không thật của người khác. Chúng ta mang những áp lực vô hình về nhà, đặt nó lên ngực mình như một viên đá nặng. Chúng ta tự trách bản thân vì không hạnh phúc bằng một ai đó trên màn hình. Nhưng bạn có biết điều phi lý ở đây không? So sánh một cuộc đời thật với một phiên bản đã được sắp đặt là cách nhanh nhất để tự hành hạ mình. Hãy thẳng thắn với chính mình. Mạng xã hội không sai. Chúng ta mới là người giao cho nó quyền quyết định cảm xúc của mình. Đó là sai lầm bạn phải học cách sửa lại trước khi mọi thứ vượt khỏi tầm kiểm soát. Cơn nghiện vô hình mà bạn không thừa nhận. Nghiên cứu của bác sĩ tâm lý Jin Twenge cho thấy tần suất sử dụng mạng xã hội càng cao, mức độ trầm cảm và lo âu càng tăng. Điều này không chỉ nằm trong lý thuyết, nó xảy ra mỗi ngày. Rất nhiều người đang sống một cuộc đời bị dây dắt bởi những con số nhỏ bé. Bao nhiêu like, bao nhiêu comment, bao nhiêu lượt xem. Có lúc bạn mở điện thoại lên vì chỉ xem một chút. Nhưng nửa tiếng trôi qua, bạn lướt hết video này đến ảnh kia. Não liên tục bị kích thích bởi những đoạn nội dung ngắn mang tính gây nghiện. Dopamine tiết ra liên tục khiến bạn cảm thấy đang giải trí. Nhưng thật ra là bạn đang được lập trình. Từng cái vuốt lên giống như bạn đang kéo cần một chiếc máy đánh bạc. Chẳng có gì đảm bảo nội dung tiếp theo sẽ làm bạn thích thú cả. Nhưng bạn vẫn tiếp tục kéo, vì bộ não của bạn đang tìm thêm một liều dopamine nữa. Không ai muốn thừa nhận mình nghiện mạng xã hội. Nhưng thay vì phủ nhận, hãy thử kiểm tra một câu đơn giản. Nếu hôm nay bạn bị mất điện thoại trong 6 tiếng, bạn sẽ cảm thấy thế nào? Nếu câu trả lời là khó chịu, bồn chồn, không yên, vậy bạn nên hiểu rằng cơn nghiện đã tồn tại. Bước đầu tiên để thoát khỏi nó là nhìn thẳng vào sự thật này. Đừng để cảm xúc của bạn bị điều khiển bởi những thứ bạn không kiểm soát. Bạn không thể kiểm soát những gì người ta đăng. Bạn không thể kiểm soát việc người khác thành công nhanh hơn. Bạn không thể kiểm soát việc ai đó khoe khoang, ai đó cố tình gây áp lực, ai đó sống giả tạo, hoặc ai đó đang làm mọi thứ để tạo ra cuộc đời hoàn hảo trên mạng nhằm che đậy sự bất ổn bên trong họ. Thứ bạn có thể kiểm soát duy nhất là phản ứng của bạn. Nếu mỗi lần thấy ai đó khoe thành tựu, bạn lại thấy mình kém cỏi, thì vấn đề không nằm ở họ, nó nằm ở thói quen so sánh của chính bạn. Nếu mỗi lần đọc bình luận tiêu cực, bạn lại mất cả ngày để suy nghĩ, thì vấn đề không nằm ở người viết, mà nằm ở việc bạn để người lạ quyết định tâm trạng của mình. Nếu mỗi lần thấy một câu chuyện tiêu cực, bạn lại lập tức nặng nề, lo lắng, bi quan, thì vấn đề không nằm ở nội dung đó, mà nằm ở việc bạn để bản thân bị ảnh hưởng vô điều kiện. Hãy nhớ một nguyên tắc quan trọng, cảm xúc của bạn là tài sản của bạn. Đừng giao nó cho bất kỳ ai, nhất là một chiếc màn hình không biết bạn là ai. Sự thật ẩn sau nụ cười trên ảnh. Nhiều người đăng hình cười nhưng tâm hồn họ đang rối loạn. Nhiều người quay video du lịch nhưng họ đang nợ thẻ tín dụng. Nhiều người khoe thành công nhưng họ mất ngủ mỗi đêm. Mạng xã hội là nơi dễ dàng biến mọi thứ trở thành sân khấu, và ai cũng có thể trở thành diễn viên trong đó. Bác sĩ tâm lý Richard Dewey cho biết, con người có xu hướng thể hiện phiên bản tốt nhất của mình trong mọi môi trường có tính công khai. Điều này không sai, nhưng nó tạo ra một không gian ảo nơi tất cả đều hoàn hảo một cách giả tạo. Bạn không thể biết đằng sau tấm ảnh đó là gì. Bạn không thể biết người đó đang đối diện vấn đề gì. Bạn không thể biết cuộc đời thật của họ hiện đang tốt hay xấu. Vậy dựa vào đâu để bạn dùng cuộc sống của họ làm thước đo cho cảm xúc của mình? Đó là sự bất công lớn nhất mà bạn tự đặt lên bản thân. Học cách tách cuộc đời khỏi mạng xã hội. Hãy tập tạo những khoảng thời gian không mạng xã hội mỗi ngày.
Một buổi sáng tỉnh dậy không cầm điện thoại ngay. Một buổi tối trước khi ngủ không lướt thêm video nào nữa. Một buổi trưa dành cho cơ thể và hơi thở, không dành cho thông báo mới. Những khoảng lặng này nhỏ, nhưng chúng giúp bạn lấy lại quyền làm chủ tâm trí. Hãy dành một ngày trong tuần để sống hoàn toàn ngoại tuyến. Một ngày để đi bộ, đọc sách, gặp bạn thân, pha cà phê nghe nhạc hoặc chỉ ngồi yên. Bạn sẽ nhận ra rằng cảm xúc thật của bạn trở nên cân bằng hơn, nhẹ nhàng hơn và ít bị tác động hơn bởi những gì xảy ra trên màn hình. Hãy giới hạn những người bạn theo dõi. Bạn không cần thấy mọi thứ, bạn chỉ cần thấy những gì có ích cho bạn. Nếu một tài khoản thường xuyên khiến bạn khó chịu, so sánh hoặc tiêu hao năng lượng, hãy bỏ theo dõi. Bảo vệ cảm xúc của bạn quan trọng hơn giữ phép lịch sự với người lạ. Hãy đăng ít đi và sống nhiều hơn. Khi bạn ngừng nghĩ đăng gì cho vui, bạn bắt đầu hỏi hôm nay mình sống thế nào cho đúng. Và đó là lúc mạng xã hội dần mất quyền điều khiển bạn. Bạn phải trở thành người dẫn dắt cảm xúc của chính mình. Mạng xã hội chỉ có quyền ảnh hưởng khi bạn giao quyền đó cho nó. Cảm xúc bạn đang mang không phải do nội dung, mà do cách bạn hấp thụ nội dung đó. Điều này nghĩa là bạn hoàn toàn có khả năng tự lấy lại quyền điều khiển. Hãy đặt câu hỏi mỗi khi bạn thấy điều gì đó khiến mình khó chịu. Điều này có thật không? Điều này có liên quan đến cuộc đời mình không? Việc này có xứng đáng làm mình buồn không? Bạn sẽ thấy phần lớn câu trả lời là không. Và chính cái không đó đã giải phóng trái tim bạn. Hãy rèn luyện khả năng tách cảm xúc khỏi mạng xã hội bằng một nguyên tắc đơn giản. Không quyết định cảm xúc dựa trên thứ không có thật. Không cho phép nội dung ngẫu nhiên chi phối cuộc đời thật của bạn. Và không để cuộc sống của người khác trở thành vũ khí khiến bạn tự làm tổn thương mình. Hạnh phúc thật không cần chứng minh. Những gì là thật thì không cần phô bày. Những gì bạn đang sống, đang trải nghiệm, đang xây dựng sẽ luôn có giá trị hơn mọi hình ảnh trên mạng. Bạn không cần chứng minh mình đang hạnh phúc. Bạn chỉ cần thật sự hạnh phúc. Bạn không cần chứng minh mình đang thành công. Bạn chỉ cần tiến lên từng chút mỗi ngày. Bạn không cần chứng minh cuộc đời mình đẹp đẽ. Bạn chỉ cần sống sao để mỗi tối đi ngủ thấy mình bình yên và tự hào. Người sống thật không sợ ai đánh giá. Người hạnh phúc thật không cần ai nhìn thấy. Và người có chiều sâu thật không dùng mạng xã hội làm thước đo giá trị của mình. Hãy chọn sống một cuộc đời mà cảm xúc của bạn được quyết định bởi bạn, không phải bởi một dòng tin tức vô tận. Lời kết dành cho bạn của tương lai. Mạng xã hội sẽ còn tiếp tục thay đổi. Thuật toán sẽ thay đổi. Xu hướng sẽ thay đổi. Công cụ sẽ thay đổi. Nhưng có một điều không bao giờ được phép thay đổi. Đó là quyền làm chủ cảm xúc của chính bạn. Hãy bảo vệ nó như bảo vệ trái tim mình. Đừng giao nó cho bất kỳ ai. Đừng để bất cứ điều gì có thể bật tắt cảm xúc bạn chỉ bằng một cái vuốt màn hình. Và nhất là, đừng bao giờ để một thế giới ảo viết tiếp câu chuyện cuộc đời thật của bạn. Bạn xứng đáng sống một cuộc đời không bị điều khiển. Một cuộc đời mà bạn là người cầm lái, không phải một dòng thông báo. Hãy bước ra khỏi sự nhiễu loạn ấy, và bạn sẽ thấy bầu trời rộng hơn bạn tưởng. Như vậy, các bạn đã ở lại đây đến giây phút này. Tôi thật sự trân trọng cách các bạn lắng nghe. Nếu thấy những gì tôi chia sẻ là hữu ích, hãy nhấn thích video, đồng thời theo dõi kênh và bật nút chuông thông báo để không bỏ lỡ những phần tiếp theo. Cũng đừng quên chia sẻ video cho người khác, vì đó chính là động lực để tôi tiếp tục công việc của mình. Xin chân thành cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.